Alo, xin chào mọi người, chào các bạn. Hôm nay mình lại trở lại và mình lại tiếp tục với mà mình lại muốn nói về một cái chuyện là các bạn đóng thùng như thế nào. Thì đầu tiên mình nói về bây giờ các bạn giả sử các bạn có cái bát 25, các bạn đóng kích thước thùng như thế nào, bởi vì bát 25 thì đa số là kích thước là đa số là rất là thông dụng luôn, hoặc là bát 30. Bởi vì mình nghĩ là không nên mua, bởi vì mua sẽ rất là tốn tiền. Tốn tiền ở đây ý mình nói là cái thùng cả đống tiền luôn á, không phải rẻ đâu. Thùng cái loại xịn nữa là càng đắt. Thì tốt nhất là các bạn tự đóng, và mình cũng không muốn nói về cái chuyện dân sành điệu gì, mình nói về cái chuyện bình dân và dân dã thôi. Tức là nói về cái chuyện là thông dụng cơ bản thôi, để cho là thế nào để tiết kiệm nhất và vẫn có thể chơi được âm thanh hay mà không phải thích chơi âm thanh đỉnh cao vẫn chơi được luôn. Thì các bạn sẽ đóng thùng như thế nào, đúng không? Bây giờ các bạn có một cái bát 25 hoặc là bát 30, và thông dụng đa số là bát 25, thì các bạn đóng chiều ngang thùng như thế nào, chiều cao thùng như thế nào. Chiều ngang các bạn sẽ đóng cho mình, nếu các bạn tiết kiệm, đóng 29 cm chiều ngang, 28. Bởi vì tại sao? Vì là cái bát là 25 là bề ngang là mất mẹ 25 rồi, còn 4 cm nữa để cho nó chừa ra một tí kẽ hở ván viết nữa. Và chiều sâu thì các bạn cố gắng nâng lên 38 đến 40, và chiều cao thì các bạn sẽ nâng lên 40 45. Nhưng mà bây giờ mình nói đã mất công đóng rồi, đúng không? Đóng để còn tương lai sau này, ví dụ bây giờ mình chỉ có mỗi con bát này, mình chỉ có điều kiện mua cái bát đắt tiền hơn, mình chỉ có thế thôi. Mà bây giờ mình mất công đóng, sau này mình không dùng nữa thì chả lẽ mình vứt cái thùng đi thay cái thùng khác, thì thật sự là hối hận luôn, đúng không? Bởi vì mất bao nhiêu công cuối cùng lại không dùng được. Thà như các bạn đóng một cái thùng to, sau này các bạn có điều kiện nâng cấp loa lên vẫn lắp được. Vậy thì ý của mình là các bạn đóng một cái thùng to, các bạn đóng cái bát 30 luôn. Vậy các bạn tùy ý các bạn đóng. Bây giờ các bạn đóng bát 25 thì các bạn đóng chiều rộng là 30. Nhưng bát 30 thì các bạn phải nâng lên tối thiểu lên là 33 hoặc là 34 thì may ra, bởi vì còn thì mới đẹp được. Thì nên đóng là 33 cm chiều ngang để nhét vào cái loa bát 30. Vậy thì ý mình nói là ở đây là vậy thì liệu cái thùng nó rộng như vậy có hợp với kích thước loa không? Bởi vì thùng thì nó có công thức để tính với cái dung lượng của cái âm thanh của loa, đúng không? Và công thức tính thùng, kích thước cỡ thùng không phụ thuộc vào cái độ rộng của màng loa, mà công thức tính kích cỡ thùng phụ thuộc vào phẩm chất và độ lớn của âm thanh, chứ không phải là phụ thuộc vào cái màng loa, cái độ rộng của vành loa, mà chỉ phụ thuộc vào phẩm chất của loa. Cho nên mình nói nhanh nhanh lên, bởi vì ống kính bây giờ đang mờ dần rồi, bởi vì hôm qua trời mưa nên là ống kính lại vào bị nước rồi. Mình sẽ nói nhanh chút nha. Thì các bạn nên đóng một cái thùng rộng một chút. Sau này các bạn có thể lắp được 33 bát 40, hoặc các bạn có thể thay đổi. Và nếu như mà quá rộng, các bạn có thể ngăn bớt đi, hoặc là các bạn có thể chèn bớt các thứ vào. Thứ hai nữa, ý mình nói đến một cái chuyện, các bạn không làm lỗ thông hơi thì nó sẽ hay hơn. Vì nếu như không làm lỗ thông hơi thì cần phải có thùng rộng, thì cần thiết thì các bạn sẽ bịt lỗ thông hơi lại. Như vậy cái thùng rộng nó cũng sẽ biến thành một cái thùng không rộng, đủ với cái kích thước của loa để cho âm thanh nó trở nên hay hơn, âm thanh chất lượng hơn 1000%. Mình cam đoan với các bạn 100%, 1000% luôn. Ok.